Bữa nay mình tiếp tục coi chiếc tàu kéo của ông anh mình kéo gỗ ơi. Ơi, ăn đồ lót chưa? Sáng ăn đồ lót chưa? Trường ăn đồ lót chưa cưng? Nay khỏe không? Cái tàu kéo này kéo gỗ rất là mạnh nha anh em. Đó thằng em mình đó, thằng em đó là lúc nào nó cũng bên cạnh mình hết trơn á, với ông anh này nè. Ổng là tay mặt tay trái của mình đó. Hừng sáng lạnh không Trường ơi? Đừng chết luôn à. Tội nghiệp mấy anh em lắm. Hừng sáng là phải lặn lội đi, phải kéo gỗ. Nói chung công việc rất là cực, nhưng mà anh em cũng rất là chịu khó. Ở chỗ này hiện tại là cái thời điểm mà cống nó mở á, thì nước sẽ ngọt, mà khi mà cái cống này nó đóng lại á, thì nước mặn. Bởi vậy là cũng khi mà nước lớn á, thì mọi thứ rất là bình yên, không có động đậy hết. Mà khi mà cống mà bắt đầu mở, bắt đầu gồng xuống á, thì nước chảy rất là xiết, nhìn nó rất là ghê luôn. Giờ bữa nay mình coi anh em này nó lặn lấy cái gỗ nha. Cái ghe này thì mình quay cũng nhiều rồi, nhưng mà mình thích xem những cái này. Anh em nào xem á, thấy nếu mà thấy vui á, thì ủng hộ cho mình. Còn nếu anh em nào xem mà thấy không có vừa ý á, thì cũng đừng có chửi hay gì mình nha, tại vì cũng thông cảm cho mình. Công việc của mình thì không có được đi quay nhiều, mình chỉ quay cho chia sẻ cho anh em xem thôi, chứ cũng không có gì đâu. Bữa nay hơi tối vậy ta. Ồ, tiếng nghe rất là đã, nghe rất là phê luôn nha anh em. Em mình lạnh, thường sáng là rất là lạnh luôn, cũng rất là chịu khó, nó rất là giỏi. Mình thích nhất là xem cái chiếc tàu kéo này lấy gỗ nha anh em. Giờ mình thích nhất xem cái ông anh ngồi ở trên đó đó. Ổng nhìn thì đẹp trai rồi. Sao rồi, em lên chưa? Chưa lên đó anh ơi. Chưa lên nữa hả? Tội nghiệp em mình quá mấy anh em ơi. Thường sáng lạnh quá trời lạnh luôn. Vậy là sáng có ăn quần xì rồi phải không? Còn ông Nhí ăn đồ lót chưa? Chưa. Vui quá anh em ơi. Rồi bây giờ ông anh bây giờ cái khúc gỗ này to quá, em mình nó xử lý không được rồi. Bây giờ phải tới lượt ông anh mình xuống. Bây giờ mình tiếp tục coi ơi, làm sao mà xuống được đó đây ta. Trời hơi bị tối á. Giờ mình sẽ đi xuống nước. Hả? Sao anh? Ồ, tội nghiệp quá á. Rồi cái này là mình để cái máy quay dưới nước luôn nha anh em, cho mấy anh em xem cận cảnh dễ hiểu. Quá trời nguy hiểm luôn, nếu mà lỡ có chiếc ghe nào mà nó chạy ngang thì cũng như là xong luôn, lỗ luôn. Lại dặn bác hai ơi.
Sẵn đây mình giới thiệu sơ qua chiếc tàu kéo này cho anh em xem. Chiếc tàu kéo này có cái máy là Hino 8 rất là khủng. Thì hôm nào đó mình sẽ đi ra ngoài biển, mình sẽ dòng một chiếc, nếu mà có dịp mình sẽ quay cái cận cảnh của cái máy. Mà hồi bữa thì mẹ có mấy cái video trước mình cũng có quay cái máy rồi đó, nhưng mà cái lúc đó là hơi trời tối. Để hôm nào mình có được đi ra ngoài biển mà xem, mình hôm nào mình xuống được đi chắc ăn, mình sẽ quay cái máy tàu cho anh em xem rõ. Cái máy này rất là bự, rất là to, Hino 8 mà nó nổ cái tiếng nghe rất là phê luôn. Giờ mình đi vòng vòng đi coi mấy khúc gỗ. Gỗ này bự thiệt, cây nào cái nấy phải nó khủng luôn á nha anh em, rất là khủng luôn, gỗ khủng luôn là đây nè. Hôm nào đó bữa nào mà có cái chiếc tàu kéo mà nếu mà nó kéo cái khúc gỗ này á, thì mình sẽ cố gắng quay cái đoạn này cho anh em xem, nhìn rất là phê. Tại vì cái cây này nó theo mình thì khoảng chừng 3 thằng như mình ôm chưa giáp cái cây này nữa. Bây giờ xuống đây con em mình lặn ơi. Lạnh không em? Lạnh hả? Tội nghiệp quá. Tối quá ta. Rồi bị tối không anh em? Ây da. Ây da. Sao rồi, tới đâu rồi? Lấy cây làm gì đó anh? Bự quá anh em, mà móc không vô, bây giờ phải lấy cái cây. 2, 3. Khui. Trúng vô cái đầu nữa. Huynh gửi ngoài không cậu ơi? Tội nghiệp em mình quá, hồi sáng cái lạnh, nước rất là lạnh. Trời, cái cây này có chợ không ta, để mình lên đây mình ngồi. Mình lên đây mình ngồi quay cho cận cảnh cho mấy anh em dễ xem hơn. Nếu mà nó làm cái tủm cái là anh em biết rồi nha. Đây. Cấp cái bự này giác gì đẳng này. Cậu. Cấp cái cây đây giác gì đẳng làm cái bàn rồi chơi xả ra cũng làm mặt bàn rồi chơi. Làm tấm thớt được không cậu? Chánh ngồi bầm luôn nè. Chứ không còn ngồi dưới ghế bầm nữa. Ngồi trên tấm thớt bầm luôn. Cây gì bỏ nó vậy chưa? Cây gì bỏ nào? Thúc đó cỡ nhiều khối không cậu? Đây gì đâu? Với lại cây này nó mình đón không ra đâu. Có mấy người ta xài đường nó chậm cái đường thẳng đó. Dạ. Cái bề dài Dạ. Nó canh ra ngay chăng à. Cái bên đó. Dạ. Thằng bên gà dài xuống ơi. Dạ thằng bên gà dài xuống nào. Quá trời lắm bự trời trời cũng lẹ đó. 200 quạt 3 mấy trời. Bự không anh? Bự hả? Bự ngang nửa bị đó hơn chút. Dạ. Cây này quá bự luôn. Cái này nè, cây này kẹt rồi. Đâu rồi? Cái này nè, đi em đi. Chơi kiến lạng, chơi có kiến lạng rồi chứ mà mở nắp cho nó dễ rồi chứ. Bởi vậy. Mò đây nè. Mò không hộ tay mở nắp mở sốt chết luôn. Này phải sắp cái kiến lạng chứ luôn.
Đây là cái ông cậu mình nha anh em. Ông cậu mình rất là vui tính. Lúc nào ông cậu mình cũng vui tính hết. Rất là vui tươi luôn. Rồi anh ấy đã giơ tay không biết có vụ gì không. Thường sáng hỏi mấy cha ăn đồ lót chưa, mấy cha nói chưa, mấy cha nào ăn đồ lót hết trơn. Ăn cái chỗ này coi. Chỗ này nè. Cái rồi rồi. Nghe chơi nè, anh với lại nó móc được chút rồi đó. Có lỗ rồi nhưng mà em nặng không nổi. Em nặng hết sức rồi. Đó, chiếc bên phải nè. Nha. Được chưa? Được chưa? Nè, đây nè. Đưa để gọi lấy nha. Cắt rồi, cắt rồi. Cắt ở trên cái cây đó. Cắt rồi nè, mình có lộn qua chưa? Lộn rồi nhưng mà không biết giờ cây sắt ở đâu nữa. Cô sắt đâu? Có đâu lòn đằng đây mà. Cái sắt để luồn quá vậy. Dạ. Luồn qua. Đá của mình. Rất là nguy hiểm luôn hả? Được chưa anh Trường? Được chưa? Ê, được chưa cưng? Dây qua chưa? Chưa nữa hả? Má không? Thôi rồi, lúc không được. Đây là kéo cái này. Ướt đít rồi. Qua giờ đấy anh hái gì vậy? Má 23 gì nữa giờ này. Anh hai gì xấu quắc vậy? Bữa nay anh hai ốm cái gì? Bên đấy đi cắt lỗ qua đâu không dám nổi đâu. Nghe thấy lỗi lên móc chưa? Thấy chưa? Quay đó rồi lên đâu vậy? Bên đâu qua? Bên em đâu ăn? Sao mình dám nổi rồi quá trời rồi. Anh mình không biết bị gì mà ông ói rồi, không biết có trúng độc không nữa. Ở đây cái dòng sông này thì nó ngay cống nó xả ra cô tét rất là nhiều. Cô tét rồi thậm chí có cà ri bê rồi nữa. Nghe ghê, rất là ghê. Cái lóng này rất là bự anh em ơi, mình ướt cái đít mẹ nó rồi. Ơi cực khổ cho anh em. Quay được có đoạn phim anh em thấy không? Bởi vì anh em xem mà thấy hay thì nhớ bấm đăng ký kênh giúp mình nha, để mình có nhiều cái video thú vị cho anh em xem. Mà có gì thông cảm thì mấy anh em cũng bỏ qua cho mình, tại vì mình thì cũng thích quay những cái lạ, những cái mà cảm thấy là cái gì đó hơi khác khác chút thì mình cho anh em xem thôi, chứ mình cũng không có mục đích gì đâu. Mình phải bây giờ quay mà phải ướt ngồi ướt cái đít luôn rồi nè, nhưng mà cái máy cái điện thoại mình đang ở dưới nước luôn. Sao rồi, lên chưa em? Rồi phải không? Chưa lên nữa hả? Giờ buộc cái dây cái mới lên được nha anh em. Bây giờ bắt đầu mình xem. Rất là tội nghiệp cho mấy anh em. Mấy anh này làm rất là chịu khó, rất là siêng năng luôn. Thậm chí là mình có một cái lời khen dành cho ảnh. Lên đi. Bắt đầu bây giờ mình lên thôi, bắt đầu mình coi cái
Cái chiếc tàu huyền thoại của mình đây. Mình là đây là cái chiếc tàu huyền thoại. Kéo rất là nhiều cây. Bắt đầu cái cây nó chuẩn bị di chuyển. Đây giờ thì khúc gỗ đã lên rồi. Bự lắm anh em ơi. Wow, cái khúc này phải nói là bự thiệt. Anh em xem thấy rồi đó, rất là bự. Sao rồi, được không? Chưa. Được rồi phải không? Mấy mét anh Nhí? 6m8. Ồ, cái khúc gỗ này 6m8. Mà cái chiều của nó thì chắc theo mình tầm nghĩ khoảng như mình thì khoảng 4 người mới ôm nổi cái khúc gỗ này. 4 người. Rất là bự. Cái gỗ này là gỗ gì anh Nhí? À, cái này là cây trò út nha anh em. Cây trò út. Ồ, cái cây này rất là bự nha anh em. Bây giờ cái tàu kéo sẽ di chuyển. Rồi, chụp lên đây. Quay cái ngâm dưới nước chứ mà quay lên. Ê, mày kéo nhỏ ra cho nó quay đây.
Rồi cái video mình kết thúc tại đây nha. Nếu anh em xem thấy hay thì nhớ bấm đăng ký kênh để xem video tiếp theo của mình. Rồi xin chào mấy anh em.